Hôm nay, tôi sẽ giới thiệu đến các bạn phim zombie tận thế mới nhất, năm 2025, khu vực im lặng, Silent Zone. 10 năm trước, một loại virus bí ẩn, trong chỉ vài tháng ngắn ngủi, đã gây ra một cú tấn công, gần như hủy diệt loài người. Kể từ đó, một loài sinh vật mới đã chiếm lĩnh vị trí đứng đầu trong chuỗi thức ăn. Mọi người gọi chúng là zombie. Những con quái vật này có tốc độ, sức mạnh và sức bền vượt trội. Điều đáng sợ hơn là chúng có trí tuệ, sống thành bầy và nghe theo chỉ huy. Người đàn ông này tên là Cassie, một chiến binh tận thế dày dặn kinh nghiệm. Cô gái đi cùng anh tên là Abbay, tên đầy đủ là Abigail. 10 năm trước, khi còn nhỏ, Abbay, trong tình thế nguy cấp đã được mẹ đem giấu. Vào giây phút quyết định, Cassie đã xuất hiện. Từ đó trở đi, anh ấy như có thêm một cô con gái bên mình. Mỗi khi có thời gian rảnh, Cassie luôn luyện tập cho Abbay, xem Abbay như con gái mình và đào tạo cô như một chiến binh thực sự. Hai người đã đi khắp nơi, từng vào nhiều trại người sống sót. Dưới ngày tận thế, con người vẫn luôn đấu đá lẫn nhau, dối trá và lừa lọc, chỉ mong giữ được chút hy vọng sống còn sót lại. Hai người muốn tìm một nơi định cư, nhưng mỗi lần đều thất vọng ra đi. Cuối cùng, họ quyết định đi đến một hòn đảo nhỏ ở giữa biển để sống những ngày còn lại. Nhưng đêm đó, một vị khách không mời đã xông vào trại của họ. Mặc dù nhanh chóng bị Cassie xử lý, nhưng Cassie cũng biết họ đã bị bầy zombie gần đó chú ý. Cái xác này chính là thây ma mà kẻ đó cử đến để theo dõi. Sáng hôm sau, khi chuẩn bị lên đường thì nghe thấy tiếng súng. Họ nhanh chóng ẩn nấp và quan sát, nhìn thấy một người tại một khu mỏ bỏ hoang đang trốn sau chiến xe để chiến đấu với zombie. Ngay lúc đó, sau lưng anh ta xuất hiện một con zombie. Abbay lập tức cầm súng lên chuẩn bị kết liễu con zombie. Cassie ở bên cạnh, hy vọng Abbay sẽ cẩn thận hơn, nhưng cô gái tự tin này chẳng chịu nghe. Cuối cùng, mặc dù cô đã bắn hạ con zombie, nhưng cũng khiến người đàn ông đó mất mạng. Lúc này, Cassie biết nói gì cũng không thể cứu vãn được nữa. Hai người nhanh chóng đến gần chiếc xe, nhìn người đàn ông đang hấp hối. Cassie cảm thấy rất áy náy. Nhưng đạn của họ rất quý giá, vì vậy anh chỉ có thể dùng con dao dài trong tay để kết thúc cuộc sống của người đàn ông. Ngay sau đó, anh tháo đôi ủng của người đó ra, dù sao thì người đàn ông đã không thể đi được nữa. Đúng lúc này, âm thanh từ radio trong xe vang lên, đồng đội của người đàn ông đang tìm anh ta. Phản ứng đầu tiên của Cassie là phải nhanh chóng rời đi. Dù ý định ban đầu của họ là tốt, nhưng nếu hai người không can thiệp, có lẽ người đàn ông sẽ không chết. Đáng tiếc là bên cạnh anh ta có một cô gái nổi loạn. Khi họ đến, câu hỏi đầu tiên của họ sẽ là gì? Khi nào những người khác đến? Đúng lúc hai người đang cãi nhau thì có người xuất hiện. Khi thấy cảnh này, Abbay vội vã chạy tới. Cassie biết lúc này sẽ gặp rắc rối, đối mặt với lực lượng và đông hơn so với mình. Dù Cassie có mạnh mẽ thế nào, cũng chỉ có con đường chết mà thôi. Dù anh muốn giải thích tình huống hiện tại, nhưng rõ ràng xác chết chính là chứng cứ rõ ràng nhất. Trên người người đàn ông không có dấu vết cắn xé, chỉ có vết thương do dao và súng, và đôi ủng mà Cassie để lại. Ngay lập tức hai người bị gắn mác là cướp. Mày biết ai đã ra tay nhiều nhất không? Chính là lũ cướp. Tao sẽ làm điều tương tự với chúng mày, giống như mày đã làm với lũ rác rưởi khác. Chúng ta sẽ cướp sạch, đập gãy chân và để chúng mày chết thối ở đây. Các anh hiểu nhầm rồi. Tụi tao hiểu làm sao còn khốn. Lời nói của hắn khiến Abbay tức giận. Cô lập tức hạ gục người đàn ông coi thường mình. Hai bên lại đối đầu căng thẳng. Ngay lúc này, Megan, một người phụ nữ mang thai, bước ra từ trong xe. Cô sắp làm mẹ. Trong đội ngũ, cô có quyền lực rất lớn. Dưới sự thuyết phục của Megan, mọi người đồng ý lắng nghe lời giải thích của hai người. Đây là một cái bẫy chuyên để săn mồi. Đáng tiếc mọi thứ đã quá muộn, zombie tràn ra từ khắp mọi nơi. Tất cả mọi người buộc phải tạm ngừng cãi nhau, tập trung xử lý đám zombie. Tiếng xả súng liên tục vào đám zombie, nhưng chúng ngày càng đông. Tất cả đều xông lên theo lệnh của con zombie. Hàng nghìn bóng dáng lao về phía đám người. Cassie và Abbay phối hợp rất ăn ý. Những con zombie tiến lại gần đều được hạ gục. Nhưng những người khác thì không may mắn như vậy. Khi đàn zombie càng lúc càng gần, lợi thế về khoảng cách của súng dần mất đi. Những người sống sót lần lượt ngã xuống. Trong khi đó, một thân hình mạnh mẽ xuất hiện trước mặt Cassie. Đó chính là con đầu đàn của bầy zombie. Nhìn thấy sự hung tàn của nó, phản ứng đầu tiên của Cassie là phải chạy ngay. Anh không muốn trở thành bữa ăn của những con quái vật này. Trước khi rời đi, Cassie xử lý luôn con zombie nữ đang tiến lại gần, nhưng không biết rằng hành động này sẽ mang lại nguy hiểm lớn cho họ. Con đầu đàn nhìn người phụ nữ mà hắn yêu thương không còn cử động. Nó điên cuồng đuổi theo Cassie, nhưng Cassie và những người khác đã vội ra xe chạy mất. Nó phát ra tiếng thét thấu trời. Chạy chưa được bao xa, chiếc xe lại bắt đầu có sự cố, không thể đi được nữa. Không chỉ vậy, trong trận chiến vừa nãy, hai người cũng đã mất đi rất nhiều vũ khí và đạn dược. Để tránh bầy zombie, bốn người đã đi bộ đến một khu dân cư bỏ hoang mà Cassie từng sống gần đó. Dưới sự dẫn dắt của anh, họ nhanh chóng tìm được một ngôi nhà tương đối an toàn so với các nơi khác. Ở một nơi khác, những người bị cắn hồi sáng lại trở thành zombie. Chúng cũng tới tham gia vào nhóm con đầu đàn. Hành trình của họ có thêm 2 người. Điều này khiến Abbay rất vui. Cô cũng biết Megan và chồng cô đang định đi tới khu tập trung những người sống sót. Nơi đó có hơn 100 người sống sót. Họ đã nối nhiều con tàu hàng lớn lại với nhau, tạo thành một pháo đài thép nổ trên mặt nước. Tin tức này khiến Abbay rất phấn khích, nhưng ngay lập tức
Cassie đã làm cô thất vọng, anh chỉ cho vợ chồng Megan con đường dẫn ra bờ hồ, sẽ mất khoảng 7 ngày, còn lại chỉ có thể trông vào vận may của họ. Quyết định này khiến Megan và chồng cô không thể chấp nhận, nếu chỉ có hai người họ, chưa tới một ngày đã đủ để họ sẽ biến thành con mồi. Thật đáng tiếc cho họ, Cassie không muốn làm anh hùng nữa. Tại sao chúng ta không thử đến khu tập trung đó? Vậy là đủ rồi. Chuyện này là chuyện khác. Có thể thêm một vài người đồng hành. Có thể những người này khác biệt. Con người ở đâu cũng giống nhau cả thôi. Chỉ khác nhau là đi hướng Bắc hoặc Nam, hay một thị trấn tồi tàn nào đó. Dù sao, chúng ta không thể bỏ mặc họ. Chính ông đã nói rằng mọi người phải giúp đỡ lẫn nhau. Ông nói đó là điều tốt. Trên thế giới này vẫn đầy rẫy những thi thể của những người vô gia cư. Được thôi. Tôi sẽ đưa họ xuống và một ít đạn. Ít nhất tôi có thể ngon giấc. Ngủ ngon sao? Hôm nay trở thành thế này mà cháu còn muốn ngủ ngon sao? Cháu có nghĩ lại lúc chúng ta suýt chết ở khu mỏ không? Chúng ta đã không chết. Ồ vậy sao? Cảm ơn cháu nhé. Chết tiệt Abby, đừng có cứng đầu nữa. Cháu lại sẽ khiến chúng ta rơi vào rắc rối lần nữa. Dùng cái đầu mà nghĩ đi. Cảm ơn bài học hôm nay. Thực sự rất hữu ích. Cháu sẽ đi canh gác. Khi Abby nghĩ rằng Cassie cứng đầu không thay đổi, lúc trái tim anh ấy cứng lại như đá, thì nguy hiểm đã từ từ đến gần họ. Con đầu đàn đã dẫn bầy của nó tới chiếc xe bị bỏ lại lúc sáng. May mắn là mưa đã rửa trôi mùi của 4 người họ. Sáng hôm sau, bầy zombie đã đuổi đến tòa nhà. Ngay sau đó, một con zombie lao vào trong, nhưng vô tình kích hoạt quà tặng mà Cassie để lại. Điều này càng khiến zombie căm ghét Cassie hơn. Cassie biết nguy hiểm không những không được giải quyết mà còn đang càng đến gần. Nhưng không phải ai cũng nhận thức được điều đó. 4 người từ sáng đến giờ chưa ăn gì, cũng không được nghỉ ngơi. Điều này khiến David rất không hài lòng, nhưng Cassie không muốn để ý đến người đàn ông này. Đúng lúc này, Abby lại ngắt lời Cassie. Cô nhớ nơi này, 10 năm trước, khi còn nhỏ, Abby thường cùng cha đi đến một sân bay không xa. Ở đó có máy bay của cha cô. Điều này khiến Cassie cảm thấy khó chịu. Đã bao nhiêu năm rồi, liệu những thứ đó còn có thể bay lên không? Thay vì vậy, chúng ta có thể đi thêm một đoạn nữa, đến thị trấn tiếp theo. Ở đó, có thể họ sẽ tìm được một chiếc ô tô. Nếu không, ít nhất cũng tìm được vài chiếc xe đạp. Nhưng David phản đối ý kiến đó. Cuộc tranh cãi lại tiếp tục diễn ra. Vợ chồng David không thể tiếp tục đi nổi nữa. Cuối cùng họ quyết định bỏ phiếu. Sau cuộc bỏ phiếu một chiều, 3 người họ đã giành chiến thắng cuối cùng. Thấy kết quả này, Cassie đành phải theo ý họ. Trên đường đi, họ phát hiện một chiếc xe bị bỏ hoang bên đường, bên trong có một thi thể, nhưng người này không phải zombie, mà là người đã bị bắn vào hệ thần kinh trung ương. Để đảm bảo an toàn, Cassie quyết định ở lại bảo vệ Megan. Abby dẫn David đi tìm kiếm các tòa nhà phía trước. Lúc này, cũng có một gia đình đang run rẩy trốn trong đó. Cùng lúc đó, Cassie tìm thấy một chiếc xe lăn trong xe. Điều này không chỉ giúp họ di chuyển nhanh hơn, mà còn giảm bớt sự mệt mỏi của Megan. Nhưng cả 4 người không hề biết, bầy zombie phía sau đã đánh hơi theo mùi và đến tòa nhà đó. Tai họa vô tình ập đến với gia đình họ. Để bảo vệ gia đình, người cha đã liều mình lao lên che chở, cho vợ con chạy thoát thân. Hy vọng dành thêm chút thời gian cho vợ con, người mẹ vì 2 đứa con, lấy thân mình chắn đường, để cho các con chạy. Nhưng tất cả đều vô ích, cậu bé hoảng sợ, đã trở thành bữa ăn của bầy zombie. Cô bé duy nhất thoát được, cuối cùng cũng không thể thay đổi số phận của mình. Cùng lúc đó, Abby và 3 người còn lại vui mừng đến sân bay, nhưng nơi đây chỉ có đường băng trống trải, không có gì cả, và họ không thể tiếp tục đi con đường này, chỉ còn con đường quay lại. Và lúc này, David bối rối lại nói chuyện với Cassie. Chúng ta nên quay lại. Không, chúng ta không nên. Quay lại là một ý tưởng ngu ngốc. Chúng ta phải tìm một con đường. Được rồi, đồ khốn. Đủ rồi. David, bình tĩnh. Anh đang làm cái quái gì vậy? Ngay lúc này, Abby lại lên tiếng. Phía trước chính là kho máy bay của cha cô. Điều này khiến David nóng nảy lại nhìn thấy hy vọng. Nhưng Cassie và Abby đều không biết sửa máy bay. Vì vậy, công việc quan trọng này được giao cho David. Cassie cũng nhân cơ hội này, một mình lên tháp canh, để tận hưởng chút yên tĩnh hiếm có. Không lâu sau, Abby tìm đến. Nhìn David bận rộn, cô cảm thấy không yên tâm. Cô không biết liệu ông ta có thực sự sửa được không. Vì vậy, cô hỏi Cassie, dường như hy vọng nhận được câu trả lời xác nhận từ anh. Nhưng rõ ràng Cassie không phải là chuyên gia máy bay. Vì vậy, anh không muốn và cũng không thể đưa ra bất kỳ ý kiến nào. Ngay lúc này, nụ cười chế giễu trên mặt Cassie biến mất, thay vào đó là sự lo lắng. Một bầy zombie lao ra từ trong rừng, không kịp suy nghĩ thêm, cả hai lập tức chạy đến chiếc máy bay. Nhưng việc sửa chữa động cơ vẫn chưa hoàn tất. Mặc dù vậy, họ không còn sự lựa chọn nào khác. Zombie đang đến gần, và vào đúng thời điểm quyết định, tiếng động cơ phát ra âm thanh vang dội. Khi máy bay cất cánh, con đầu đàn cũng không thể đuổi theo.
Cùng lúc đó, 4 người trong khoang máy bay vô cùng phấn khích. Với tốc độ này, họ chỉ mất 2 giờ nữa là sẽ đến được đích. Nhưng rất nhanh, chiếc máy bay cũ kỹ này đã thông báo cho họ rằng điều đó là không thể. Ngay khi động cơ ngừng hoạt động, máy bay mất lái. Sau đó, thân máy bay bắt đầu trượt xuống nhanh chóng, cuối cùng va vào một cây to. May mắn là 4 người chỉ bị thương nhẹ, nhưng cơn chấn động mạnh cộng với trải nghiệm kích thích, Megan cảm thấy mình sắp sinh rồi. Nhưng nếu đứa trẻ ra đời trong vùng hoang vu này, chắc chắn sẽ không thể sống sót. Họ vẫn phải tiếp tục di chuyển với cơ thể mệt mỏi. Cuối cùng, trước khi trời tối, họ đến được một ga tàu bỏ hoang. Lúc này, họ còn cách bờ hồ 2 ngày đường. Vào ban đêm, David lén lút rời đi. Lúc ở khu mỏ, anh đã bị một con zombie cắn vào mắt cá chân. Anh biết mình sắp trở thành zombie rồi. Để bảo vệ sự an toàn của vợ, David quyết định kết thúc cuộc sống của mình. Nhưng khi anh chuẩn bị bóp cò, lại dừng lại. Bản năng sinh tồn mách bảo anh không được làm vậy. Ngày hôm sau, tình trạng của David càng trở nên xấu đi. Lúc này, Cassie để ý thấy vết máu trên quần của David. Trong đầu anh, ngay lập tức hiện lên một khả năng. Áp bay đứng bên cạnh, ngay lập tức hiểu ý nghĩa trong ánh mắt của Cassie. Áp bay dìu Megan đi phía trước, để Cassie và David có thể nói chuyện ở sau. Ông ta đã nói tất cả và đã thử giải thoát cho chính mình, nhưng không thể làm được. Cassie không ra tay, anh chỉ hy vọng David sẽ quyết định sớm, khi còn có cơ hội lựa chọn. Tối hôm đó, nhóm người phát hiện một căn nhà đang phát ra ánh sáng. Dù họ chỉ muốn ở tạm một đêm, nhưng cũng không dám lơ là. Tuy nhiên, Cassie không ngờ đối phương đã phát hiện ra họ từ trước. Nhìn thấy cảnh này, Áp bay đang ẩn nấp trong bóng tối. Mặc dù Cassie phản đối, cô vẫn bước ra. Khi nghe thấy trong nhóm có một người mang thai, đối phương mới tắt đèn. Sau đó, một người đàn ông lớn tuổi xuất hiện. Vì sự an toàn của mình, ông ấy buộc phải yêu cầu Cassie và nhóm giao nộp vũ khí. Một bữa tối thịnh soạn được dọn ra cho mọi người. Megan và chồng nhịn đói cả ngày, chẳng còn quan tâm người khác nhìn mình, mà ăn ngấu nghiến. Áp bay cũng được tắm nước nóng sau lâu ngày. Cassie trong phòng khách lấy ra chiếc máy tính xách tay mà anh mang theo, kết nối với nguồn điện. Những kỷ niệm đẹp hiện lên trên màn hình, những tấm ảnh lướt qua, giống như anh quay lại thời gian hạnh phúc đó. Chủ nhà là một nhà khoa học. Kể từ khi tận thế xảy ra, ông và vợ đã sống ở đây. Khi biết mấy người trẻ này có mục tiêu đến khu định cư, ông liền kể về tình hình ở đó. Sau khi nhận được sự xác nhận từ ông, mọi người cuối cùng cũng yên tâm. Nhưng khi hai bên bắt đầu nói về thảm họa, họ bắt đầu bất đồng quan điểm. Chúng ta đã đến đây như thế nào? Hơn 7 tỷ, con người hầu như chỉ chăm vượt qua nhau, mà chẳng thèm quan tâm đến hậu quả. Ý tôi là, Chúa ơi, thậm chí không có đủ thức ăn và nước uống. Nhưng mà tôi không, chúng ta lại muốn có cái này và cái kia, chạy đua cho đến ngày tận thế. Ý tôi là, những gì đã xảy ra là cần thiết. Nhưng vẫn là điều khủng khiếp. Dù sao thì, đó không phải vấn đề của tôi. Thật tuyệt vời cho loài vì đến mức này. Và với loài người, đó chỉ là giai đoạn tiếp theo trong quá trình tiến hóa của chúng ta. Giai đoạn tiếp theo. Anh không thấy sao? Những kẻ mạnh đã sống sót. Và bạn của tôi, chỉ có những kẻ mạnh mới nên sống sót. Nghe có vẻ tàn nhẫn. Ôi, đừng lo về tôi, chỉ là ý kiến của tôi mà thôi. Ý tôi là, một thế giới bạo lực bị thay thế bằng một thế giới bạo lực khác. Loài người Neanderthal bị Homo sapien vượt qua, sự tiến hóa không ngừng, và giờ nó sẽ không dừng lại. Sao ông lại có thể so sánh sự tiến hóa? Cuộc sống không quan tâm đến ý kiến của chúng ta, đặc biệt là ý kiến của chúng ta. Tôi nói thật mà, chúng ta xứng đáng với sự trừng phạt. Chúng ta đã nghĩ mình vượt trội, nhưng tôi nghĩ một biên tập viên hàng đầu sử dụng hết tài nguyên của chính mình, khen ngợi tài nguyên của người khác, thì cuối cùng cũng phải bị hủy diệt. Sự tiến hóa luôn là một sự điều chỉnh. Dường như tôi có cảm giác rằng ông đang đứng về phía họ. Tôi chỉ là người thực hiện, anh bạn à. Cùng lúc đó, bầy zombie đã xuất hiện tại ga tàu và theo mùi, chúng nhanh chóng đuổi theo Cassie và nhóm. Ở phía bên kia, nhóm 4 người sau khi thưởng thức đồ uống mà lão già chuẩn bị, họ ngủ thiếp đi. Khi thức dậy, họ đã trở thành con mồi tiếp theo để sống sót trong thế giới mới này và trở thành những người chăn cừu mới. Lão già đã cố gắng tìm cách điều khiển zombie. Cuối cùng, ông ta đã thành công chế tạo một thiết bị điều khiển có thể phát ra âm thanh mà chỉ zombie mới nghe được và chúng không thể chống lại được. Để hoàn thiện hơn, ông cần một cơ thể thí nghiệm mới. Cassie và những người còn lại là sự lựa chọn hoàn hảo, đặc biệt là David, người mang virus chưa biến dị. Điều khiến mọi người không ngờ tới là để hoàn thành thí nghiệm, gã này đã biến vợ mình thành một con zombie. Khi vợ ông ấy bước ra khỏi cũi, lão già lập tức ra lệnh tấn công. Mặc dù Cassie bị trói lại, nhưng đó không phải là vấn đề mà zombie có thể dễ dàng giải quyết được. Ngay khi zombie chuẩn bị tấn công Megan, David đã thoát ra.
Dù David chưa biến dị, nhưng sức mạnh của anh đã được nâng cao đáng kể. Zombie trước mặt không phải là đối thủ của anh. Khi David muốn tháo dây trói cho Cassie, lão già lập tức phát tín hiệu âm thanh tấn công. Dù có thể gây tổn thương cho David, nhưng không thể điều khiển anh như những con zombie bình thường. Thấy tình hình không ổn, lão già vội vã chạy ra ngoài, kịp thời tránh được đạn bắn tới. Lúc này, Cassie và nhóm không có ý định giải quyết đối phương, mà tập trung di chuyển. Giờ chiếc xe của lão già đang đậu ngay ngoài cửa. Lão già không giận dữ, mà chỉ mỉm cười một cách kỳ lạ. Lúc này, Cassie và nhóm đang chạy thật nhanh về phía của đội tàu. Từng con zombie lao ra trong khu rừng. Cùng lúc đó, con đầu đàn đứng giữa đường, cố gắng chặn đường Cassie, nhưng đổi lại là tiếng động cơ càng lúc càng mạnh mẽ. Cuối cùng, zombie vua đành phải né sang một bên. Rất nhanh, một ánh sáng sáng chói hiện lên trước mắt mọi người. Đó chính là đội tàu mà họ đang tìm kiếm. Chiếc xe buộc phải dừng lại vì con đường phía trước bị những cây gãy chắn lại. Cùng lúc đó, âm thanh gầm gừ của bầy zombie càng lúc càng dày đặc. Để dành thêm thời gian cho vợ, David quyết định ở lại. Anh đã không còn hy vọng nữa. Dù lòng đầy tiếc nuối, nhưng Megan hiểu rằng đây là cách duy nhất. Nhìn theo bóng dáng người yêu dần khuất, David châm điếu thuốc cuối cùng trong đời, chờ đợi lũ zombie lao đến, khiến David sửng sốt. Những con zombie này hoàn toàn không quan tâm đến anh. Vô vọng, David lao vào. Zombie gặp phải lần lượt ngã xuống, và ngay lúc này, con đầu đàn đột ngột xuất hiện, cướp đi cơ hội biến dị David thành zombie. Ở bên kia, những người bảo vệ đội tàu đã phát hiện ra Cassie và 3 người còn lại. Họ nhanh chóng nhắm và bắn những con zombie phía sau để hỗ trợ. Nhìn thấy cảnh này, con đầu đàn ra hiệu dừng lại và ngăn chặn những con khác. Nó biết rằng nếu tiếp tục thì chết vô ích mà thôi. Nếu muốn vượt qua hàng rào này, cần phải tìm cách khác. 3 người nhanh chóng tiến vào đội tàu. Ở đây cũng có một bác sĩ. Megan sắp sinh đã được chăm sóc. Điều khiến Bay vui mừng là cô gặp được nhiều bạn đồng trang lứa và mọi người rất thân thiện. So với lớp trẻ, những người lớn tuổi lại rất lo lắng về mục đích của Cassie khi đến đây. Sáng hôm sau, họ gặp người quản lý của đội tàu. Người này cũng đã thẳng thắn nói ra những nghi ngờ của mình. Sau một hồi trò chuyện, mặc dù quản lý đã tỏ vẻ bỏ cảnh giác, nhưng vẫn cử người theo dõi mọi hành động của Cassie. Ban đầu, Cassie dự định nghỉ ngơi một ngày rồi tiếp tục lên đường, nhưng Bay lại muốn ở lại đây. Dù sao thì sống cả ngày với một ông lão cũng chẳng có gì thú vị, cộng thêm việc đã đến tuổi yêu đương. Chỉ có điều lần này, lời của Bay đã làm tổn thương Cassie. Ông không phải là cha của tôi, đừng bảo tôi phải làm gì. Tôi muốn ở lại nếu tôi muốn. Mấy ngày qua, chúng ta suýt chết bao nhiêu lần, chỉ vì cháu không nghe lời ta. Ta đã nói rồi, ở một mình là tốt nhất. Chính ông ở một mình mới tốt. Ông đó. Lúc này, Cassie trong lòng vô cùng phức tạp. Rõ ràng, con bé đã trưởng thành. Dù bao nhiêu năm anh đã dành cho cô, Bay vẫn không coi anh là gia đình. Ngay lúc này, một người phụ nữ xuất hiện. Cô ấy là bác sĩ đỡ đẻ cho Megan, thông báo đã sinh ra một bé gái rất khỏe mạnh. Nhưng là vật chứa, cuộc sống của Megan sắp kết thúc, và người đầu tiên cô nghĩ đến chính là Cassie. Anh có thể nuôi Bay lớn một mình, dạy cô cách sống sót. Người đàn ông to lớn này nhìn có vẻ lạnh lùng, nhưng lại có một trái tim ấm áp. Đối mặt với lời hấp hối của Megan, anh thực sự không thể từ chối. Cuối cùng đành phải nhận thêm trách nhiệm này. Trong đầu, anh lúc này không thể nghĩ ra được điều gì vì chuyện của Bay. Cùng lúc đó, tên nhà khoa học điên đang đứng không xa, quan sát đội tàu. Zombie vua dẫn theo đám thây ma lao ra, đã bị lão trấn áp dưới đất. Lão già ngay lập tức nghĩ ra một kế hoạch trả thù hoàn hảo. Tối hôm đó, thị trấn tổ chức một buổi tiệc linh đình. Ở đây, Bay cũng tìm được người mình thích, con trai của thị trưởng, đẹp trai phong độ, trẻ trung và hài hước. Trong mắt Bay, 2 trái tim đỏ nhỏ xíu lóe lên, nhưng rất nhanh, bầu không khí ngọt ngào tưởng chừng đó đã bị cô gái trẻ cứu họ tối qua phá vỡ. Điều này khiến chàng trai vô cùng ngượng ngùng, đành phải quay lại sàn nhảy một mình. Khi Bay quay lại lần nữa, chàng trai đã bị cô gái cùng tuổi dẫn đi mất, khiến Bay vô cùng tò mò, lén lút đi theo sau họ. Cùng lúc đó, Cassie đang thu dọn đồ đạc. Mỗi người đều có quyền lựa chọn. Anh không phải là cha của Bay, không có quyền can thiệp vào cuộc sống của cô. Nhìn đứa bé đang ngủ ngoan, người đàn ông sắt đá này bất giác rơi lệ. Có thể là vì sự chia ly sắp đến, hoặc có thể là tiếc thương cho những người đã khuất. Anh đặt di vật của Megan vào trong chiếc hộp nhỏ. Mỗi món đồ trong đó đều đại diện cho một người đã từng hiện diện. Phía bên kia, Bay đi theo họ đến khoang tàu, nhưng chàng trai và cô gái đã biến mất. Bay giống như một đứa trẻ tò mò, tìm tòi mọi thứ xung quanh. Cô phát hiện ra một thiết bị điều khiển, đang thử xem không biết cái này có công dụng gì. Ngay lúc này, chàng trai xuất hiện, nghe thấy giọng nói dịu dàng, trên mặt Bay lập tức hiện ra nụ cười. Chàng trai nói với cô, đây là một công tắc nổ. Nếu một ngày thị trấn bị tấn công bất ngờ, mọi người sẽ chạy qua đường hầm ngầm từ đây, và những kẻ xâm lược, dù là người hay zombie, đều sẽ bị xóa sổ. Họ cùng nhau ngồi tâm sự suốt cả đêm. Chàng trai thắc mắc,
Áp bay có định ở lại với cha cô ấy không? Tôi không biết. Ông ấy không phải là cha tôi. Thật sao? Có vẻ như ông ấy rất quan tâm đến cô. Thật là lạ trong thời này. Chỉ là một câu nói vu vơ từ chàng trai đã khiến Áp bay cảm thấy tội lỗi. Sau một đêm náo nhiệt, thị trấn cuối cùng cũng yên tĩnh lại. Khi bình minh lên, cũng là lúc thảm họa đến. Không ai nghĩ rằng lũ zombie có thể bơi, ít nhất trong suốt 10 năm qua họ chưa gặp phải. Nhưng hôm nay, dưới lệnh của tên khoa học điên, mọi thứ đã thay đổi. Khi mọi người phát hiện ra thì đã muộn. Thị trấn này không thể chống lại bầy zombie. Chúng như những con sói xâm nhập vào chuông kêu, điên cuồng cắn xé những món ăn trước mắt. Buổi sáng vốn đẹp đẽ, lúc này đã trở thành địa ngục trần gian. Lúc này, Cassie nhận thấy có điều không ổn. Anh chỉ có thể ôm đứa trẻ, tìm kiếm bóng dáng của Áp bay như một người cha mất con. May thay anh gặp được bác sĩ. Sau khi giao đứa trẻ cho bác sĩ, anh có thể giải cứu thêm nhiều người nữa. Cặp đôi tưởng chừng sẽ chết chắc. Khi nhìn thấy Cassie, hờ suýt nữa khóc vì xúc động. Cùng lúc đó, nhiều nơi trong thị trấn đã bị mất kiểm soát. Sau bao gian khó, Cassie đã tìm thấy Áp bay. Mùi của họ thu hút ngày càng nhiều zombie, nhưng Áp bay không quan tâm đến điều này. Cô chỉ muốn ôm chặt người đàn ông đứng trước mặt. Có lẽ cô đã hiểu ra rằng trong thế giới tận thế này, ai là người quan tâm và chăm sóc cô nhất. Sau đó, dưới sự dẫn dắt của Áp bay, họ chạy về phía đường hầm, nhưng họ đã bị nhà khoa học chặn lại. Lúc này, Cassie, ngay cả khả năng tiếp cận đối phương cũng không có. Hắn ta rất vui, đây chính là người chăn cừu cho thế giới mới mà ông ta muốn. Chỉ cần mọi người chịu phục tùng, bầy zombie sẽ trở thành những con chó bảo vệ họ. Nhưng Cassie không phải con mồi trong trò săn này. Thật không may, tên này thật quá chủ quan. Lúc này, điều khiển mà hắn tự hào đã bị phá hủy. Bầy zombie xung quanh phát ra tiếng gầm giận dữ. Con đầu tiên xuất hiện trước mặt hắn chính là vợ hắn. Cuối cùng, lão ta bị chính người vợ của mình tấn công. Con đầu đàn cuối cùng cũng tìm thấy hai kẻ đã giết chết người yêu của mình. Nhưng ngay khi Cassie hạ gục đối phương, một cảnh tượng không thể tưởng tượng. Trên tay con đầu đàn có một sợi vòng tay tên Áp bay. Đó chính là món quà mà cô đã tặng cho cha mình 10 năm trước. Lúc này, hình ảnh của cha cô chồng lên hình ảnh của con đầu đàn, nhưng nó đã không còn bất kỳ ký ức nào về cô nữa. Thời gian từng giây từng phút trôi qua, Irby và Cassie vẫn chưa xuất hiện. Những người sống sót không ngừng yêu cầu chàng trai nhấn nút kích nổ. Mặc dù anh muốn đợi thêm một chút, nhưng không ai biết giây tiếp theo điều gì sẽ xảy ra. Ngay sau đó, âm thanh của những vụ nổ vang vọng khắp trời. Ngọn lửa nuốt chửng mọi thứ, lan rộng trong khoang tàu, thiêu hủy hết mọi thứ nó đi qua. Mọi ký ức về cha của Áp bay cũng tan theo. Hai người đã kịp thoát thân và đuổi kịp mọi người, nhưng chưa kịp thở phào, người sống sót cuối cùng xuất hiện. Nhưng người đàn ông đã bị zombie cắn. Vì sự an toàn của bản thân, hắn yêu cầu Cassie vứt bỏ vũ khí trong tay cùng với con dao dài phía sau. Ngay sau đó, con zombie xuất hiện, nhanh chóng hạ hắn ta. Mọi người hoảng loạn la hét, nhìn những người sống sót lùi lại. Cassie biết chỉ có mình anh mới có thể chiến đấu lại, nhưng thật tiếc, khi không có vũ khí, Cassie hoàn toàn không phải là đối thủ. Lúc này Áp bay đấu tranh tư tưởng, một người là cha cô, một người là người đã nuôi dưỡng cô như cha của cô. Áp bay không biết nên chĩa súng vào ai. Cassie, người đang trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc, nhìn về phía Áp bay. Cuối cùng Áp bay đã đưa ra quyết định hạ con đầu đàn. Đây là lựa chọn tốt nhất. Cô ấy vừa giúp cha mình giải thoát và vẫn bảo vệ những người sống sót. Những người sống sót lại trở thành những đứa trẻ không nhà. Nhiệm vụ nặng nề này lại rơi vào tay Cassie. Cuối cùng anh dẫn theo tất cả mọi người đi đến nơi mà họ luôn mơ ước. Nhưng liệu trên thế giới này có thật sự còn nơi an toàn không?